Xin chào, lại là tôi, Ngốc của Kiến thức dạo, khép lại một tập 5 với những cách để vượt qua được những thất bại trong kinh doanh, đồng thời kéo theo đó là vô vàn những áp lực từ gia đình, công việc và cả những vấn đề về chuyện tình cảm. Cuối cùng thì kênh Kiến thức dạo cũng đã đạt cột mốc 1.000 subscribe, một cột mốc cực kỳ quan trọng chứng tỏ những nỗ lực của tôi và đội ngũ Kiến thức dạo đã được đền đáp sau gần 4 năm xây dựng hình ảnh và luôn đi theo hình ảnh đó của mình. Tôi xin thông báo là kể từ tập 6 này, cho phép tôi được đổi tên series thành một hành trình. Bởi vì theo tôi cảm nhận được, những trải nghiệm đã qua, thành công có, thất bại có, với tôi như một chặng hành trình và nó còn kéo dài mãi. Trong suốt chặng hành trình đó, có lúc tôi cảm thấy chán nản, muốn bỏ cuộc. Thế rồi, sau khi nhìn lại, tôi lại thầm nghĩ, tại sao mình lại bắt đầu? Mục đích ban đầu, mình muốn lập kênh để làm gì? Nếu từ bỏ, sẽ như thế nào? Và còn vô vàn những câu hỏi khác cứ tiếp tục chạy trong đầu tôi, thôi thúc tôi phải tiếp tục trên hành trình biến những thứ kiến thức phức tạp về tài chính, marketing và quản trị startup thành những thứ dễ hiểu và gần gũi nhất đến mọi người, đặc biệt là anh chị kinh doanh và những bạn trẻ đam mê về marketing, muốn tìm hiểu sâu hơn về nó. Từ tập này trở đi, tôi muốn luôn gửi đến anh chị mỗi tập một keyword để có thể nắm bắt rõ hơn về nội dung của tập đó. Và keyword của ngày hôm nay là vòng tuần hoàn marketing. Còn bây giờ, hãy chọn cho mình một góc yên tĩnh, đeo tai phone, lựa cho mình một loại thức uống yêu thích như cà phê, trà và bắt đầu lắng nghe cùng tôi, Ngốc, Kiến thức dạo, một cậu bé chưa bao giờ lớn với đủ mọi danh xưng, từ shipper, biker, người khởi nghiệp mộng mơ, thích làm thơ, đã từ số vốn 0 đồng lập nên được doanh nghiệp có doanh thu gần 9 số 0 một năm. Thôi nào! Vì sao tôi bắt đầu lập kênh YouTube này? Tôi đã có ý định lập kênh YouTube này khi thấy những người bạn của tôi bị những cảnh thường gặp thời sinh viên, như bị thu hút bởi những kẻ có vẻ ngoài sang trọng và bị họ thao túng tâm lý vào các mô hình đa cấp, lừa đảo. Bắt đầu đi làm và kiếm thêm thu nhập, nhưng vẫn chật vật hàng tháng vì không có kế hoạch chi tiêu hợp lý. Thế nên, tôi đã lập ra kênh này và sắm vai của một kẻ ngốc để được học thêm nhiều kiến thức hơn, tiếp thu và sửa đổi những lỗi lầm để không phạm phải chúng một cách đáng tiếc một lần nữa. Và hơn nữa, ở cương vị của một chàng ngốc, tôi có thể mang đến cho mọi người những kiến thức một cách mộc mạc nhất từ những tình huống thực tế đã trải qua, như một cuộc dạo chơi cùng kiến thức đúng nghĩa, nhưng vẫn có những bài học rút ra để không tắm 2 lần trên một dòng sông và biết liệu cơm gắp mắm cho những tình huống trong tương lai. Sau này, khi bắt đầu đi làm, gặp nhiều anh chị chủ doanh nghiệp hơn, cũng như tiếp thu thêm những bài học từ họ, đồng thời cũng gặp nhiều vướng mắc và trăn trở từ những client của Big Eco, tôi lại một lần nữa sắm vai kẻ ngốc để lắng nghe nhiều hơn những trăn trở cũng như ngẫm nghĩ nhiều hơn về những khó khăn mà chính tôi, các doanh nghiệp cũng như là các client của Big Eco gặp phải, bao gồm: 1. Chưa biết khi nào cần branding và khi nào cần áp dụng một chiến dịch marketing để thu hút và bán hàng cũng như mở rộng thị trường. Để biết được thời điểm tung chiến dịch phù hợp cho chiến lược tổng, tôi đã phải tham khảo rất nhiều tài liệu và soạn ra vòng tuần hoàn marketing, cố gắng thực hiện nó cho đến cùng và đạt được một số thành tựu nhất định trong doanh nghiệp của mình. Ví dụ như tôi có thể biến Big Eco từ một doanh nghiệp với số vốn 0 đồng thành một doanh nghiệp có doanh thu lên đến gần 9 số 0 một năm. Nếu các bạn muốn thu thập tài liệu về vòng tuần hoàn marketing, hãy click vào link bên dưới phần mô tả để nhận ngay tài liệu từ Big Eco. 2. Chưa biết cách tạo ra động lực cho nhân viên cũng như giữ chân nhân viên và để họ ra đi khi cần thiết. 3. Gặp những vấn đề rắc rối và vướng mắc liên quan đến kế toán và tài chính cũng như là vấn đề pháp lý. Hơn nữa, sau quá trình thành công, tôi lại bắt đầu nhận những trái đắng khi lại mắc những sai lầm tai hại. Nguyên nhân của thất bại bao gồm: 1. Chưa biết cách quản lý chi tiêu cũng như dòng tiền khi bị thu hút bởi những khoản đầu tư như Forex hay Crypto, dẫn đến mất tiền, mất tài sản trong một thời gian ngắn khi chưa nắm rõ cũng như biết nhiều về chúng.
Như những gì đã xảy ra với tôi ở tập 1 của series Một Hành Trình trên kênh Kiến Thức Dạo này. 2. Để cảm xúc chi phối quá nhiều. 3. Bị vướng vào những tiêu cực và luôn suy nghĩ cực đoan, khép mình không học thêm những điều mới. Trong giây phút bất giác, tôi nhận ra cứ thế này mãi sẽ ngày càng tồi tệ hơn. Thế là tôi trở lại vị thế của một chàng ngốc và tiếp tục chia sẻ những hành trình của mình trong việc bắt đầu lại và cố gắng tiếp tục xây dựng Big Eco thật tốt hơn với những ý tưởng mới và sáng kiến mới. Nhờ vào cơn khủng hoảng hậu đại dịch kéo dài từ giữa năm 2022 đến nay và những kiến thức tôi đã rút ra được từ vòng tuần hoàn marketing, tôi bắt đầu chú tâm hơn nữa và xây dựng lại các kênh mà tôi đang có để branding cả thương hiệu lẫn nhân hiệu. Thế là đến một ngày, chàng ngốc đã đạt được cột mốc 1.000 subscribers trên YouTube và hơn 1.000 followers trên trang cá nhân. Một hành trình kéo dài nhưng nhờ sự kiên định, tôi đã đạt được một cột mốc mới cho bản thân và cho doanh nghiệp của mình. Song song với đó, tôi cũng bắt đầu học thêm nhiều về mảng tài chính và tích góp đầu tư để không bị mắc lại những sai lầm cũ. Kết quả đạt được thật bất ngờ, chỉ sau 1 năm từ nửa đầu cuộc khủng hoảng tài chính, tôi đã có được số lãi trên tài khoản chứng khoán của mình đâu đó tầm 20%, một kết quả không tồi. Sau đây là những bài học mà tôi rút ra khi tích lũy nhiều hơn vào kiến thức xây dựng doanh nghiệp và đầu tư tài chính. 1. Như những gì đã chia sẻ trên series Một Hành Trình trên kênh Kiến Thức Dạo Channel, đừng vì lòng tham mà vội đầu tư vào những thứ bạn không biết hoặc chưa nắm rõ kiến thức về nó. 2. Kinh doanh cũng như xây dựng nhân hiệu và thương hiệu là một chặng hành trình dài. Đừng gấp gáp muốn kiếm lợi trong thời gian ngắn mà đánh mất đi bản chất và tính cách vốn có của mình. Thành công sẽ đến dù là nhỏ nhất, sau đó mới là những thứ lớn hơn và lớn hơn nữa. Cũng giống như hành trình mà tôi xây dựng Big Eco và nhân hiệu ngốc Kiến Thức Dạo hơn 4 năm. 3. Luôn nắm rõ vòng tuần hoàn marketing để có thể đưa ra những quyết định phù hợp nhất cho những giai đoạn phát triển của bản thân và doanh nghiệp. Còn bây giờ, thức uống trên tay của bạn đã cạn chưa? Tôi xin nhấp một ngụm cuối cùng như lời chào và hẹn gặp lại các bạn trong những tập podcast Một Hành Trình tiếp theo. Hãy subscribe kênh YouTube Kiến Thức Dạo Channel để có thể nhận thêm các câu chuyện về kinh doanh và khởi nghiệp cùng ngốc Kiến Thức Dạo nhé.